Tôi có một quả dưa hấu uỳnh. Hôm nay tôi sẽ cho anh trai tôi một bài học mới được. Vì hôm trước hứa Tinh Tinh cho tôi mà mất hút. Hôm nay tôi sẽ làm bít tết cho anh trai của tôi. Tôi quả thật là một người em gái tốt bụng. Đầu tiên là khứa dưa hấu theo từng ông nhỏ. Sau đó là quét sốt BBQ lên trên bề mặt. Khi mà làm xong thì đem đi nướng qua với bơ lạc. Trông cũng giống thật phết chứ đùa à. Đây chính là cảm giác nghệ thuật của Michelin. À, anh trai của em đây rồi. Đêm rồi gọi tao có chuyện gì đấy? Em có mua bít tết về cho anh ăn thử né lẹ lên cái coi. Hôm nay thức tỉnh lương tâm rồi đấy hả? Mà tự dưng tốt với tao vậy. Khoan chờ xíu, không ai tốt với anh bằng em đâu. Vào trong nhà đi, có thứ bất ngờ hơn đấy. Thật á, mày có bỏ thuốc độc gì không đấy? Tao biết ngay mà mày mà đòi tốt với tao.